Sau khi bay lần 2 thấy sao? Bay lần 2 thấy sao? Rồi đã giờ điều khiển được cái chân rồi nên ok. Quay phim mình cũng thấy đẹp lắm, lên hình đẹp lắm. Ok. Rồi thôi vô nghiện uống lần nước. sau lên chơi tiếp. Ok. Lần sau đổi giày được chứ anh.